Nga tuyên bố bắn hạ 5 máy bay chiến đấu của Ukraine trong 24 giờ. Máy bay chiến đấu của Không quân Nga đã bắn hạ 5 máy bay chiến đấu của Ukraine trong 24 giờ qua. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết ngày 10 tháng 1. Cụ thể, theo người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Moscow đã bắn hạ một tiêm kích Su-27 của Ukraine ở Lozhovoye thuộc khu vực Kharkov, Su-20 ở Izium cũng thuộc Kharkov, 2 tiêm kích Su-25 ở Donbass, cùng với một tiêm kích MiG-29 ở Vsevolozhe thuộc nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng. Ngoài ra, ông Igor Konashenkov cũng thông báo lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 5 UAV của Ukraine ở nước Cộng hòa Nhân dân Lugan tự xưng.